Một ngày sau khi ra mắt dàn pháo phòng không gắn tên lửa, Trung Quốc nổi giận vì Mỹ bán vũ khí khủng cho Đài Loan và lên tiếng răn đe. Song song với đó, Trung Quốc cũng bác bỏ các lo ngại về nhân quyền của Úc và New Zealand. Liên quan đến sự cố kẹt tàu trên kênh đào Suez, Ai Cập giảm mức bồi thường đối với tàu Ever Given. Các thông tin liên quan đến đại dịch, tại Malaysia dịch bệnh bùng phát, bác sĩ phải lựa chọn bệnh nhân để điều trị. Nhật Bản xem xét yêu cầu chứng nhận PCR âm tính đối với khán giả Olympic. Lượng khí thải carbon của Úc giảm 5% trong năm 2020. Ngân hàng Trung ương Philippines nới lỏng chính sách tiền tệ để phục hồi kinh tế. Quý vị đang đến với FBNC Thế giới hôm nay. Tôi Trinh xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, vừa qua kênh CCTV của Trung Quốc công bố video tổ hợp phòng không tự hành mới gồm một pháo 35mm và 2 tên lửa đặt trên khung gầm thiết giáp 8 bánh lốp, song chưa công bố tên gọi. CCTV cho biết tổ hợp này được trang bị hệ thống điều khiển hỏa lực và radar tiên tiến với khả năng tác chiến độc lập. Trung Quốc đánh giá đây là sản phẩm cao cấp trong số các hệ thống pháo phòng không của nước này. Mới đây, CCTV công bố video tổ hợp phòng không tự hành mới, gồm một pháo 35mm và 2 tên lửa đặt trên khung gầm thiết giáp 8 bánh lốp, song chưa công bố tên gọi. CCTV cho biết tổ hợp này được trang bị hệ thống điều khiển hỏa lực và radar tiên tiến với khả năng tác chiến độc lập. Ngoài khả năng tác chiến độc lập, tổ hợp pháo tên lửa mới của Trung Quốc còn có tính cơ động cao, có thể đi cùng với các đơn vị cơ giới để cung cấp hỏa lực phòng không hoặc chống máy bay không người lái của đối phương. Trưởng nhóm thiết kế Tập đoàn Công nghiệp Phương Nam Trung Quốc cho biết, chúng tôi tích hợp chức năng phát hiện, theo dõi và tấn công cho hệ thống, khí tài có thể hoàn thành tất cả nhiệm vụ trên khi đang di chuyển. Video cho thấy hệ thống pháo 35mm sử dụng bộ nạp đạn ổ quay kiểu mới, giúp tăng đáng kể tốc độ bắn. Thiết bị nạp đạn ổ quay yêu cầu tính chính xác trong chế tác và vật liệu với độ tin cậy cao. 2 tên lửa phòng không được lắp bên phải tháp pháo cạnh pháo 35mm, khu vực còn lại gắn cụm cảm biến và radar được bố trí phía sau. Theo ông Ngụy Đông Húc, chuyên gia quân sự tại Bắc Kinh, cho biết pháo phòng không tự hành trên thân thiết giáp bánh lốp có độ cơ động cao hơn, tầm hoạt động lớn hơn, khó bị phát hiện và có cơ hội sống sót cao hơn tổ hợp trên thân xe bánh xích. Ngoài các mục tiêu trên không, tổ hợp pháo tên lửa phòng không tự hành còn có thể chống các mục tiêu trên mặt đất. Một ngày sau đó, trang China Mail của Quân ủy Trung ương Trung Quốc vừa đăng tải nội dung cuộc họp báo của Bộ Quốc phòng nước này. Trong cuộc họp báo, đại diện Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã trả lời nhiều vấn đề liên quan đến đối ngoại, trong đó có Đài Loan. Theo đó, Trung Quốc đã đưa ra những phản ứng gay gắt về việc Mỹ cung cấp pháo tự hành hạng nặng M109A6 Paladin cho Đài Loan, và hòn đảo này cũng vừa bắn thử tên lửa không đối không AIM-120. Mới đây, Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã tổ chức họp báo xoay quanh nhiều vấn đề đối ngoại, trong đó Bắc Kinh đã phản đối Nhật Bản, dự kiến đưa ra quan ngại về vấn đề Đài Loan trong sách trắng quốc phòng mà Tokyo sắp công bố. Trước đó, tờ The Yomiuri Shimbun ngày 17 tháng 5 đưa tin, sách trắng của chính phủ Nhật về quốc phòng dự kiến được công bố vào tháng 7, sẽ lần đầu tiên đặt vấn đề tầm quan trọng của sự ổn định đối với tình hình Đài Loan. Cụ thể, dự thảo sách trắng nêu rõ, sự ổn định của tình hình xung quanh Đài Loan là quan trọng đối với an ninh của đất nước chúng ta và sự ổn định của cộng đồng quốc tế. Việc Tokyo sắp có động thái vừa nêu được hiểu không chỉ nhằm ăn miếng trả miếng, mà còn mang thông điệp mạnh mẽ về việc nước này không ngần ngại thách thức trực diện vượt lằn ranh đỏ do Bắc Kinh đặt ra đối với chính sách một Trung Quốc. Cũng tại buổi họp báo này, Trung Quốc còn chỉ trích các chính sách mới xung quanh chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mà Mỹ đang theo đuổi. Đặc biệt, theo thông tin tại cuộc họp báo, Bộ Quốc phòng Mỹ có kế hoạch công bố việc bán pháo tự hành M109A6, còn có tên gọi là Paladin cho Đài Loan. Không những vậy, lực lượng phòng vệ trên không của Đài Loan gần đây đã bắn thử tên lửa không đối không tầm trung AIM-120 ở phía đông nam Đài Loan. Đây là lần đầu tiên Washington cho phép Đài Bắc bắn thử loại tên lửa này ở các khu vực xung quanh đảo sau khi bán cho Đài Loan. Phản ứng trước thông tin này, đại diện Bộ Quốc phòng Trung Quốc tuyên bố phản đối bất kỳ quốc gia nào bán vũ khí cho Đài Loan hoặc có các tương tác quân sự dưới mọi hình thức. Theo Bộ Quốc phòng Trung Quốc, việc Mỹ bán vũ khí cho Đài Loan là vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc. Không chỉ có Mỹ và Đài Loan, Trung Quốc cũng đang có mối quan hệ không mấy tốt đẹp với Úc và New Zealand. Vào ngày 31 tháng 5 vừa qua, khi được hỏi về việc hai nước này thống nhất bày tỏ quan ngại về những diễn biến ở Hồng Kông và tình hình nhân quyền ở khu vực Tân Cư Trung Quốc, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân cho biết nước này kiên quyết phản đối sự can thiệp của nước ngoài.
Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc vào ngày 31 tháng 5 vừa qua, ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết họ kiên quyết phản đối sự can thiệp của nước ngoài về các vấn đề nội bộ như Tân Cương và Hồng Kông. Phát ngôn này là để đáp trả việc Úc và New Zealand ra thông cáo chung bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình hình Hồng Kông và vấn đề người thiểu số Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Các nhà lãnh đạo của Úc và New Zealand đã có những nhận xét vô trách nhiệm về các vấn đề đối nội của Trung Quốc như Hồng Kông, Tân Cương và Biển Đông, vi phạm nghiêm trọng các tiêu chuẩn cơ bản của luật pháp và quan hệ quốc tế, can thiệp thô bạo vào công việc đối nội của Trung Quốc. Chúng tôi kiên quyết phản đối điều này. Trước đó, Thủ tướng Úc Scott Morrison và người đồng cấp New Zealand Jacinda Ardern đã có cuộc hội đàm trực tiếp đầu tiên sau hơn 15 tháng tại New Zealand, trong đó họ đã trình bày nhiều vấn đề xoay quanh Trung Quốc. Các cuộc đàm phán giữa hai nhà lãnh đạo tập trung vào việc Úc hiện gặp khó khăn do Bắc Kinh gây ra, trong khi New Zealand đã tăng cường quan hệ kinh tế với Trung Quốc vào đầu năm nay. Trung Quốc và New Zealand đã nâng cấp Hiệp định Thương mại Tự do song phương hiện hành. Thưa quý vị, từ tháng 4 năm nay, Iran và 6 cường quốc trên thế giới đã đàm phán tại Vienna, nước Áo để tìm ra các bước mà Tehran và Washington phải thực hiện để trở lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận hạt nhân. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho biết hai bên đã đạt được tiến bộ đáng kể trong các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Tuy nhiên, vẫn có một số vấn đề quan trọng vẫn cần được giải quyết. Vào ngày 31 tháng 5, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Shahid Khatibzadeh cho biết nước này và 6 cường quốc đã đạt được những tiến triển đáng kể trong các cuộc đàm phán nhằm hồi sinh thỏa thuận hạt nhân 2015, song vẫn còn nhiều vấn đề quan trọng cần được giải quyết. Người phát ngôn Khatibzadeh nêu rõ, mỗi vòng đàm phán ở Vienna đều có thể là vòng đàm phán cuối cùng. Chúng ta không nên vội vàng. Chúng tôi đã đạt được những bước tiến đáng kể nhưng vẫn còn những vấn đề quan trọng. Không có điểm bế tắc nào trong các cuộc đàm phán ở Vienna. Ông Khatibzadeh nói thêm, tất cả các lệnh trừng phạt cần được dỡ bỏ và phải được Iran xác nhận. Sau đó chúng tôi sẽ đảo ngược các hoạt động hạt nhân. Iran và các cường quốc ký kết thỏa thuận hạt nhân 2015, trừ phía Mỹ, đã bắt đầu các cuộc đàm phán từ tháng 4 vừa qua nhằm tìm ra giải pháp để Tehran và Washington quay lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận này. Tổng thống Mỹ Joe Biden từng cho biết Washington sẽ quay lại thỏa thuận hạt nhân 2015 nếu Tehran tuân thủ kiềm chế khả năng làm giàu uranium. Trong khi đó, một nhà ngoại giao khu vực cho biết trong tuần này, các bên sẽ thảo luận về một thỏa thuận về các nghĩa vụ của Tehran và Washington nhằm đạt được các bước tiến tiếp theo. Chuyển đến một số thông tin về đại dịch. Thưa quý vị, tại Malaysia, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 bùng phát dữ dội, Bộ trưởng Bộ Y tế nước này nhận định, trong tương lai gần, các bác sĩ phải lựa chọn điều trị cho bệnh nhân Covid-19 và xem liệu ai sẽ được sử dụng giường điều trị đặc biệt. Nguyên nhân của tình trạng này là do số ca mắc tại đây đang tiếp tục tăng cao, hệ thống y tế đứng trước nguy cơ quá tải. Bộ trưởng Y tế Malaysia ông Adam Baba cho biết, trong bối cảnh đất nước đang phải đối mặt với tình trạng thiếu giường bệnh nghiêm trọng, nếu phải lựa chọn, khả năng cao là những bệnh nhân có cơ hội phục hồi cao hơn sẽ được ưu tiên sử dụng giường điều trị đặc biệt. Việc đưa ra quyết định này đều rất khó khăn với các y bác sĩ Malaysia. Vì thế, Bộ trưởng Y tế Malaysia kêu gọi sự hỗ trợ của tất cả người dân để kiểm soát tình hình dịch bệnh. Malaysia kỳ vọng việc thực hiện phong tỏa toàn quốc trong 2 tuần tới sẽ giúp làm chậm lại sự lây lan của đại dịch Covid-19. Kể từ khi bùng phát đại dịch, chưa bao giờ Malaysia ghi nhận số ca mắc Covid-19 lên tới hơn 9.000 người mỗi ngày như hiện nay. Số người tử vong theo ngày cũng chạm đỉnh mới. Tổng thư ký Bộ Y tế Malaysia, tiến sĩ Noor Hisham Abdullah cảnh báo, số ca Covid-19 tăng theo cấp số nhân, Malaysia phải chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Số ca mắc tính trên triệu dân mỗi ngày tại Malaysia đã vượt Ấn Độ liên tiếp trong gần một tuần qua. Malaysia ghi nhận số ca mắc Covid-19 tăng kỷ lục, đưa tổng số ca mắc Covid-19 trên cả nước lên hơn 565.500 ca. Đỉnh điểm một ngày có gần 100 người tử vong, tổng số người tử vong do Covid-19 tại Malaysia lên trên 2.700 người. Nếu cả năm 2020, Malaysia có 427 người tử vong, trong 5 tháng đầu năm 2021, nước này đã ghi nhận 2.223 người tử vong. Trong đó, riêng tháng 5 2021, Malaysia có hơn 1.100 ca tử vong. Đến nay còn tới 844 bệnh nhân phải được chăm sóc đặc biệt, hơn 400 người cần hỗ trợ hô hấp. Trong khi đó, tại Anh, trong bối cảnh nước này dự kiến dỡ bỏ toàn bộ biện pháp hạn chế ngăn ngừa dịch bệnh vào ngày 21 tháng 6 tới, các chuyên gia đã đưa ra dự báo rằng làn sóng Covid-19 lần 3 đang hình thành tại Anh, bất chấp tiến độ tiêm chủng vaccine Covid-19 ở nước này đang diễn biến vô cùng nhanh chóng. Giới khoa học cảnh báo làn sóng lây nhiễm đang hình thành tại Anh gây lo ngại cho lộ trình dỡ bỏ tất cả các biện pháp phong tỏa trong thời gian sắp tới. Mặc dù tiến trình tiêm chủng đang diễn ra khá thuận lợi,
Các cảnh báo này được đưa ra hôm 30 tháng 5 trong bối cảnh Anh dự kiến dỡ bỏ toàn bộ biện pháp hạn chế ngăn Covid-19 vào ngày 21 tháng 6. Bất chấp tiến độ tiêm chủng vaccine Covid-19 nhanh chóng, ca nhiễm mới hàng ngày ở Anh gần đây vẫn tăng cao, trung bình khoảng 3.000 trường hợp mỗi ngày. Theo thống kê của giới chức Anh, nước này đã tiêm hơn 64 triệu liều vaccine Covid-19, trong đó hơn 25 triệu người đã được tiêm 2 liều. Các nhà lập mô hình dự báo diễn biến Covid-19 tại Anh cho rằng đợt bùng phát mới tại nước này có thể diễn ra ngay trước khi xuất hiện biến chủng Ấn Độ B.1.617.2, do các biện pháp hạn chế được nới lỏng khiến virus có thể dễ dàng lây nhiễm hơn cho hàng triệu người chưa được tiêm vaccine. Trong khi đó, nghiên cứu của Public Health Ireland còn cho thấy biến chủng của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn và kháng vaccine một phần, làm dấy lên lo ngại về làn sóng bùng phát COVID-19 lần 3 có thể khiến hệ thống y tế rơi vào khó khăn. Theo nhật báo Yomiuri, chính phủ Nhật Bản đang xây dựng một dự thảo liên quan đến các biện pháp đối phó với dịch Covid-19 dành cho khán giả tại Thế vận hội Olympic và Paralympic Tokyo sắp tới. Tất cả khán giả muốn vào sân vận động phải trải qua các xét nghiệm PCR, xuất trình giấy chứng nhận âm tính trong vòng 1 tuần trước ngày diễn ra các trận đấu. Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp ở Nhật Bản, tuy nhiên khả năng hủy bỏ Thế vận hội gần như bằng không. Do đó, chính phủ Nhật Bản cùng với chính quyền thủ đô Tokyo và ban tổ chức có kế hoạch xác định số lượng khán giả tối đa tại các địa điểm thi đấu vào tháng 6 năm 2021. Cũng theo dự thảo, tất cả khán giả muốn vào sân vận động phải trải qua các xét nghiệm PCR, xuất trình giấy chứng nhận âm tính trong vòng 1 tuần trước ngày diễn ra trận đấu. Đối với người đã tiêm vaccine ngừa, chỉ cần có giấy chứng nhận tiêm chủng là có thể vào sân vận động. Chính phủ ước tính số lượng xét nghiệm tối đa mỗi ngày sẽ là khoảng 400.000 lượt và có kế hoạch mở rộng hơn nữa. Ngoài ra, tại địa điểm tổ chức thi đấu sẽ tiến hành kiểm tra sức khỏe kỹ lưỡng ở cửa ra vào. Khán giả được yêu cầu đeo khẩu trang mọi lúc và rời khỏi địa điểm thành từng đợt giãn cách. Đồng thời nghiêm cấm các hành vi như ăn uống khi xem trận đấu, cổ vũ ồn ào. Nhân viên bảo vệ sẽ được chỉ định để thực hiện các biện pháp như từ chối ra vào đối với các trường hợp vi phạm. Và liên quan đến sự cố ở kênh đào Suez, mới đây các nhà chức trách Ai Cập vừa mới đưa ra mức bồi thường mới đối với chủ sở hữu con tàu Ever Given là 550 triệu đô la, giảm khoảng 370 triệu đô la so với mức bồi thường khủng 920 triệu đô la ban đầu. Trong một buổi họp báo, cơ quan quản lý kênh đào Suez SCA cho biết đã giảm số tiền bồi thường đối với chủ con tàu Ever Given từ 920 triệu đô la Mỹ xuống còn 550 triệu đô la Mỹ. Theo SCA, số tiền bồi thường này không những bao gồm tiền đền bù những thiệt hại do tàu Ever Given mắc kẹt gây ra, mà còn là chi phí giải cứu con tàu. Động thái này được SCA đưa ra sau khi chủ con tàu Soi Kaisen-ken có trụ sở tại tỉnh Ehime, miền Tây Nhật Bản, chứng minh được giá trị hàng hóa trên tàu Ever Given chỉ bằng khoảng 775 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, công ty Soi Kaisen-ken lại đề nghị mức đền bù là 150 triệu đô la Mỹ. Hiện cuộc đàm phán giữa SCA và Soi Kaisen-ken vẫn đang tiếp tục diễn ra. Theo phán quyết của tòa án Ai Cập, con tàu Ever Given vẫn bị giữ lại ở Ai Cập cho đến khi số tiền đền bù được chi trả. Tại Ý, mới đây 3 nghi phạm trong thảm kịch rơi cáp treo ở núi Monteron thuộc vùng Piedmont, miền Bắc nước này vào ngày 24 tháng 5 vừa qua khiến 14 người thiệt mạng đã được phóng thích vào cuối tuần qua sau khi thẩm phán đưa ra phán quyết rằng không có đủ bằng chứng để luận tội. Giám đốc kỹ thuật Enrico Berocchio và người đứng đầu công ty vận hành cáp treo Luigi Negrini đã được phóng thích, trong khi trưởng bộ phận Gabriele Tardini bị thúc quản tại gia sau khi thẩm phán Donella Bansi Buonamici cho rằng không có đủ bằng chứng luận tội những người này. Tuy nhiên, họ vẫn phải tiếp tục hợp tác với cơ quan điều tra để làm rõ trách nhiệm trong vụ tai nạn. Cả 3 người này đã bị bắt giữ vào hôm 26 tháng 5, trước đó với cáo buộc cố tình tắt phanh khẩn cấp, bộ phận có thể ngăn chặn vụ tai nạn vào ngày 24 tháng 5. Thảm kịch đã xảy ra khi chiếc cabin chở theo 15 người di chuyển giữa thị trấn Strisa và núi Mataro ở vùng Piedmont thì bất ngờ lao xuống khu rừng bên dưới, khiến 14 người thiệt mạng và chỉ duy nhất một bé trai 5 tuổi còn sống sót. Tại Úc, tình trạng chuột sinh sôi quấy phá mất kiểm soát suốt 8 tháng qua đã làm giảm nguồn thu từ vụ đông của người nông dân, cũng như có nguy cơ kéo dài 2 năm. Số liệu trên trang web Mouse Alert của chính phủ cho thấy tình trạng chuột phá hoại đã tăng gấp đôi kể từ tháng 3. Không chỉ vùng nông thôn, loài gặm nhấm này cũng gia tăng số lượng ở khu vực trong và xung quanh thành phố Sydney.
Ông Norman Morris vừa vén tấm bạt đang bảo vệ mẻ ngũ cốc vừa mới được thu hoạch xong của mình, thì hàng chục con chuột nhốn nháo chạy ra. Người nông dân này đã sống chung với sự phá hoại của chuột trong nhiều tháng qua, và cơn ác mộng này vẫn chưa kết thúc. Úc đang hứng chịu đại dịch chuột tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ. Nếu cứ để yên như vậy, những con chuột sẽ bắt đầu ăn thịt lẫn nhau, chúng sẽ loại bỏ con chuột yếu nhất. Ông Norman cho biết, vì sự phá hoại này, ông đã cạn kiệt nguồn dự trữ ngũ cốc, thiệt hại đã lên đến khoảng 100.000 đô la Mỹ. Trang trại của ông nằm ở phía tây bắc của bang New South Wales, là một trong số nhiều trang trại đã chứng kiến việc bị chuột phá hoại trong nhiều tháng qua. Những con chuột được cho là đã đến Úc cùng với những người định cư châu Âu đầu tiên. Chúng rất phù hợp với khí hậu khắc nghiệt ở Úc. Chuột có thể tồn tại trong thời gian dài trong thời tiết khô hạn và phát triển mạnh khi có sẵn thức ăn và nước uống. Cũng tại Úc, mới đây, chính phủ nước này cho biết đã loại trừ khả năng hỗ trợ thêm tài chính cho các bang đang phải áp dụng lệnh phong tỏa chống dịch. Trước đó, Bộ trưởng Ngân khố George Frydenberg từng từ chối lời kêu gọi hỗ trợ của chính quyền bang Victoria, cho rằng lệnh phong tỏa trong 7 ngày của bang này để ứng phó với số ca mắc COVID-19 gia tăng tại thành phố Melbourne không đủ điều kiện để chính quyền trung ương khôi phục chương trình trợ cấp lương JobKeeper cho người lao động. Trong cuộc trao đổi mới nhất với tờ Nine Entertainment, Bộ trưởng Frydenberg nhấn mạnh, đợt phong tỏa mới nhất không phải lần đầu tiên bang Victoria bị phong tỏa sau khi chương trình JobKeeper hết hiệu lực và chính phủ liên bang không cần thiết hỗ trợ thêm trong những trường hợp như vậy. Ông khẳng định, chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ người dân ở bang Victoria, song đây là một đợt phong tỏa ngắn hạn, không phải dài hạn, và các biện pháp trong khuôn khổ ngân sách hiện hành sẽ tiếp tục hỗ trợ kinh tế của bang này trong giai đoạn dịch COVID-19 đầy thách thức. Vào tháng 3 năm ngoái, Úc đã triển khai chương trình trợ cấp lương JobKeeper, trong đó cung cấp khoảng 1.150 USD 2 tuần một lần cho những người lao động bị ảnh hưởng do các biện pháp phong tỏa trên toàn quốc để kiểm soát dịch COVID-19. Ngày 28 tháng 3 vừa qua, chính phủ Úc đã quyết định chấm dứt chương trình trợ cấp này, mặc dù nhiều ý kiến cảnh báo việc này có thể khiến khoảng 150.000 người bị mất việc làm. Theo ước tính của cơ quan tài chính bang Victoria, lệnh phong tỏa kéo dài 7 ngày mà bang này triển khai sẽ khiến các doanh nghiệp thiệt hại hơn 539 triệu USD. Quyền thủ hiến bang Victoria James Merlino ngày 30 tháng 5 đã bày tỏ vô cùng thất vọng trước quyết định của chính phủ liên bang không hỗ trợ thêm tài chính. Chuyển sang một thông tin về công nghệ tại Nhật. Thưa quý vị, ước tính khoảng 20 công ty điện tử của Nhật, trong đó có cả ông lớn Ai Biden, sẽ hợp tác cùng với TSMC của Đài Loan để bắt tay phát triển công nghệ và sản xuất chip, trong bối cảnh nguồn cung toàn cầu hiện nay vẫn đang thiếu hụt trầm trọng. Theo dữ liệu được tờ Nikkei trích dẫn từ một nguồn tin giấu tên, với kế hoạch hợp tác nghiên cứu trên, chính phủ Nhật sẽ bỏ ra 50% chi phí, tương ứng với khoảng 337 triệu đô la. Trước đó, TSMC vào tháng 2 cũng đã thông báo sẽ bỏ ra khoảng 178 triệu đô la để mở một trung tâm nghiên cứu gần thủ đô Tokyo. Trong một văn bản gửi tới Reuters, TSMC nói, chúng tôi trân trọng sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản cho việc phát triển công nghệ chất bán dẫn, hợp tác giữa TSMC với các đối tác ở Nhật. Hiện nay, các doanh nghiệp Nhật Bản đang mong muốn hợp tác với TSMC của Đài Loan để sản xuất chip trong bối cảnh nguồn cung toàn cầu đang khan hiếm, khi rất nhiều lĩnh vực trên thế giới đều đang mở rộng và cần nguồn cung về chip, như cơ sở hạ tầng 5G, các loại xe tự lái, các trung tâm dữ liệu và các hệ thống sử dụng trí tuệ nhân tạo AI. Một thông tin về kinh tế tiếp theo. Thưa quý vị, chỉ số sản xuất hàng hóa của Thái Lan đã tăng mạnh trong tháng 4. Đây là tháng tăng trưởng thứ 2 liên tiếp và mạnh nhất trong 8 năm trở lại đây. Bất chấp thời gian qua, COVID-19 vẫn đang hoành hành dữ dội tại quốc gia này. Chỉ số sản xuất hàng hóa MPI của Thái Lan trong tháng 4 2020 đã tăng 18,46% so với một năm trước đó, nhiều hơn so với cuộc thăm dò của Reuters là chỉ 14,6% và vượt qua con số tăng trưởng của tháng 3 là 5,89%. MPI tăng trưởng mạnh chủ yếu nhờ vào các lĩnh vực sản xuất ô tô, xe máy, bia và máy điều hòa nhiệt độ. Sức tăng trưởng trong tháng 5 được dự đoán cũng sẽ tăng mạnh, do thời gian này cùng kỳ năm ngoái Thái Lan phải tiến hành phong tỏa chặt chẽ để ngăn COVID-19 lây lan trong làn sóng thứ nhất, làm tê liệt nhiều lĩnh vực sản xuất. Hiện nay Thái Lan cũng đang đối mặt với làn sóng quay lại mạnh mẽ của COVID-19. Tuy nhiên, theo Bộ Công nghiệp nước này, điều đó chỉ tác động nhỏ, không ảnh hưởng nhiều đến năng suất sản xuất như các lần dịch bệnh bùng phát trước.
Quay trở lại Úc thì theo số liệu của chính phủ năm 2020, lượng khí thải carbon của nước này đã giảm 5%. Nguyên nhân là do việc sử dụng nhiều năng lượng gió và năng lượng mặt trời. Bên cạnh đó, các lệnh phong tỏa do Covid-19 cũng làm tình trạng sản xuất bị sụt giảm, các nhà máy ít nhiều ngưng hoạt động. Vùng công nghiệp Úc thông báo lượng khí thải carbon của nước này năm 2020 đã giảm khoảng 26 triệu tấn so với năm 2019, xuống còn 499 triệu tấn. Con số trên đã ít hơn 20% so với mức khí thải carbon vào thời điểm năm 2005. Theo Hiệp định Paris, tới năm 2030, Úc cam kết giảm lượng khí thải carbon từ 26 đến 28% so với thời điểm năm 2005. Khi kết quả này được công bố, Bộ trưởng Năng lượng Úc, ông Angus Taylor cho biết, chúng tôi vẫn đang hướng tới mục tiêu cắt giảm như thỏa thuận Paris vào năm 2030. Tuy nhiên, Úc, quốc gia có lượng khí thải tính trên đầu người nhiều nhất trong số các nước phát triển, đã từ chối đề ra mục tiêu xa hơn như Mỹ hoặc Nhật. Ông Tim Baxter, nhà nghiên cứu của Hội đồng Khí hậu Úc cho rằng các quốc gia đang thiết lập mục tiêu mới có thể tới tận năm 2050, nhưng Úc vẫn đang nghiên cứu và xem xét. Trong một diễn biến gây tranh cãi, chính phủ của đảng bảo thủ Úc đã bỏ ra 600 triệu đô la để xây dựng một nhà máy năng lượng chạy bằng khí ga mới. Nhiều nhà phê bình cho rằng điều này là không cần thiết và không nên làm. Hiện nay, các nhà máy điện chiếm tỷ lệ khí thải carbon cao nhất ở Úc, chiếm tới 1/3 tổng khí thải, mặc dù năm 2020 đã giảm 4,9% do đóng cửa một số nhà máy phát điện chạy bằng than và khí ga. Ngân hàng Trung ương Philippines mới đây cho biết nếu tình hình Covid-19 được kiểm soát tốt và vaccine được tiêm đầy đủ, có thể năm nay kinh tế nước này sẽ tăng khoảng 6%. Để duy trì được điều này, họ cũng cần phải thả lỏng nhiều chính sách tiền tệ để trợ giúp cho quá trình phục hồi. Ngân hàng Trung ương Philippines hiện nay đang giữ nguyên lãi suất trong 4 kỳ liên tiếp. Thống đốc ngân hàng ông Benjamin Diosno nói với NC News rằng các chính sách tiền tệ thả lỏng sẽ tiếp tục được duy trì chừng nào nền kinh tế được đảm bảo là đang đi đúng con đường hồi phục. Các điều chỉnh tiếp theo có thể được thực hiện vào nửa sau của năm 2022. Trong năm 2020 và đầu năm 2021, kinh tế Philippines đã bị ảnh hưởng nặng bởi các lệnh phong tỏa và giới nghiêm của chính phủ. Điều này đã làm nhiều lĩnh vực chủ chốt của nền kinh tế như du lịch, buôn bán nhỏ và các ngành chăm sóc khách hàng gần như tê liệt. Thưa quý vị, sau khi phát hiện 215 bộ hài cốt trẻ em trong khuôn viên của trường nội trú dành cho các trẻ em bản địa Kamloops Indian, thì mới đây chính phủ Canada đã quyết định treo cờ rủ để tưởng niệm những nạn nhân xấu số nhỏ tuổi này. Mới đây, quyết định treo cờ rủ để tưởng niệm cho 215 trẻ em xấu số, nhỏ tuổi được chính phủ Canada đưa ra sau khi nước này phát hiện 215 bộ trẻ em hài cốt trong khuôn viên của một trường nội trú dành cho các trẻ em bản địa Kamloops Indian. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Twitter, Thủ tướng Canada Justin Trudeau viết: để tưởng niệm 215 trẻ em bị cướp đi sinh mạng tại trường nội trú của Kamloops, và tất cả các trẻ em các bộ tộc bản địa không bao giờ được trở về nhà, những người sống sót và gia đình họ, tôi yêu cầu treo cờ rủ trên tháp Hòa Bình và tất cả những tòa nhà liên mạng. Trong khi đó, chính quyền một số thành phố tự trị bao gồm cả trung tâm y tế Toronto cũng thông báo sẽ treo cờ rủ. Việc phát hiện 215 bộ hài cốt của trẻ em tại trường nội trú Kamloops Indian đã một lần nữa khơi dậy cảm xúc mạnh mẽ của người dân trên khắp Canada, đặc biệt là trong cộng đồng người bản địa. Trong báo cáo của một cuộc điều tra, nhiều trong số khoảng 150.000 trẻ em người da đỏ, Inuit và Métis theo học tại hệ thống trường nội trú này đã bị lạm dụng, cưỡng hiếp, suy dinh dưỡng và nhiều hành vi tàn bạo khác trong giai đoạn từ những năm 1989 đến những năm 1969. Trước đó, năm 2008, chính phủ Canada đã từng đưa ra một lời xin lỗi chính thức về những gì đã xảy ra tại hệ thống trường học nội trú Kamloops, India. Một thông tin buồn, thưa quý vị, chính quyền địa phương thành phố Nashville của Mỹ thông báo diễn viên Joe Lara đóng vai Tarzan huyền thoại cùng với vợ đã thiệt mạng trong một vụ tai nạn máy bay. Tất cả 7 hành khách không có ai còn sống. Theo chính quyền địa phương, chiếc máy bay thương mại loại nhỏ đã gặp nạn vào lúc 11 giờ trưa ngày 29 tháng 5, một thời gian ngắn sau khi cất cánh từ sân bay ở bang Tennessee và đang hướng tới thành phố Palm Beach, bang Florida. Chiếc máy bay đã lao xuống hồ Percy Bridge, cách thành phố Nashville 19 km về phía nam. Các cơ quan chức năng đã xác nhận cả 7 người đã thiệt mạng. Đội cứu hộ cũng cho biết họ đã tìm thấy những mảnh vụn và các thi thể người trong một phạm vi rộng khoảng nửa dặm. Trong số những người thiệt mạng có diễn viên nổi tiếng Lara
đóng vai Tarzan vào năm 1989 trong bộ phim cùng tên. Sau đó anh xuất hiện trong nhiều series chương trình truyền hình về Tarzan giai đoạn 1996 đến 1997. Vợ diễn viên Lara Dabal Gwen Sampling Lara, hai người đã kết hôn vào năm 2018 và bà hiện giờ là trưởng nhóm trợ giúp những người khác giảm cân, có tên gọi là WDM. Bà thành lập nhóm này vào năm 1986. Đến đây thì bản tin FBNC Thế giới hôm nay cũng sẽ được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.